Mở mắt trừng trừng nằm trên giường, đôi mắt nhìn chằm chằm lên trần nhà, chẳng có chút buồn ngủ nào. Nước mắt cứ trực trào ra nơi khóe mắt. Cách đây không lâu công ty cắt giảm nhân sự, mà cô lại nằm ngay trong danh sách đó. Bị mất việc một cách đầy bất ngờ. Chồng cô đã ra đi từ 2 tháng trước, đã mang lại cho cô một cú sốc quá lớn. Cộng thêm việc đột ngột mất việc làm, nỗi lo cho tương lai cùng nỗi đau mất đi người thương, khiến cô gần như gục ngã. Con gái đã được cô dỗ dành đi ngủ. Thế nhưng cô mãi vẫn không tài nào chợp mắt, trầm cảm, lo âu, sự đau đớn cùng đủ loại cảm xúc tiêu cực bủa vây. Sau khi nằm rất lâu, cô bật dậy khỏi giường, mở máy tính định bụng tranh thủ đêm nay làm nốt cái CV. Việc làm thì chắc chắn phải tiếp tục tìm rồi, nếu không thì sau này cô và con gái biết sống làm sao. Hơn nữa còn cả tiền nợ mua nhà phải trả. Cô là một người vợ đang chìm trong nỗi đau đớn khi mất đi người chồng, nhưng cô lại càng là một người mẹ. Cô buộc phải mạnh mẽ. Mất hơn nửa tiếng đồng hồ, cô đã sắp xếp xong bản CV của mình. Nhân lúc này vẫn chưa thấy buồn ngủ, cô lướt vài trang web tuyển dụng, nộp hồ sơ vào rất nhiều công ty. Có lẽ bên nhân sự hiện chưa thấy ngay được, nhưng cô tin rằng ngày mai chắc chắn sẽ nhận được phản hồi. Cô quay trở lại giường một lần nữa, nhưng không phải để nằm, mà là tựa vào đầu giường, mở album ảnh ra, hồi tưởng lại quãng thời gian hai người bên nhau khi trước. Lúc thì khóc, lúc lại mỉm cười. Năm nay cô 29 tuổi. Tính ra cô và Giang Hồng Nhạn đã quen nhau được 16 năm rồi. Cả hai là bạn từ thời cấp 2. Cấp 3 cũng học chung một trường. Sau đó lại cùng đỗ vào một trường đại học. Trong thời gian đại học thì chính thức yêu nhau. Tốt nghiệp xong thì kết hôn, và có một cô con gái đáng yêu. Cuộc sống vẫn luôn ngọt ngào và viên mãn. Nhưng tai họa luôn đến quá bất ngờ. Chiếc xe của anh khi đang đi trên cây cầu bắc ngang thung lũng thì gặp sự cố, rơi thẳng từ trên cao xuống. Đến chút dấu vết cũng chẳng còn. Mỗi khi Thịnh Ngôn nghĩ về khoảnh khắc đó, đều không kìm được mà bật khóc nức nở. Thế nhưng đối với một người trưởng thành, đến cả việc khóc cũng là một điều xa xỉ. Cô không thể khóc vào ban ngày, cũng không thể khóc trước mặt con gái. Chỉ có thể một mình ở trong phòng vào ban đêm, lén lút mà khóc. Đứa trẻ đến giờ vẫn chưa biết chuyện của ba nó. Mỗi lần con hỏi tới, Thịnh Ngôn chỉ đành nói dối con: ba đi công tác rồi, phải rất lâu mới về được. Sau khi xem xong từng tấm ảnh, Thịnh Ngôn lại mở khung chat với Giang Hồng Nhạn, đọc lại từng dòng tin nhắn cũ của cả hai. Mỗi khi như vậy, sống mũi cô lại cay cay, tim đau thắt lại không lời nào tả xiết. Thịnh Ngôn lau nước mắt, tạm thời đặt điện thoại xuống, khẽ nhắm mắt lại. Chiếc điện thoại bên cạnh bỗng tim một tiếng. Cô cũng không quá bận tâm, chỉ nghĩ là tin nhắn rác nào đó. Vì giữa đêm hôm khuya khoắt, căn bản chẳng có ai nhắn tin cho cô cả. Trời cũng đã sắp sáng, kim đồng hồ trên tường vẫn miệt mài chạy. Đã hơn 4 giờ sáng rồi. Đèn báo điện thoại vẫn liên tục nhấp nháy. Cô bật màn hình lên xem thử. Cái nhìn này khiến hơi thở cô nghẹn lại. Trái tim cũng đập chặt một nhịp. Trên màn hình là một tin nhắn từ Giang Hồng Nhạn. Cô lập tức nhấn vào xem. Đúng là do Giang Hồng Nhạn gửi tới. Vợ ơi, vừa nãy khó khăn lắm cô mới ổn định được cảm xúc. Nhưng khi nhìn thấy hai chữ này, nước mắt lại một lần nữa làm mờ đôi mắt cô. Cô nhìn chằm chằm hai chữ đó thật lâu, và cũng khóc thật lâu. Nhưng lý trí mách bảo cô rằng đây căn bản không thể là Giang Hồng Nhạn. Sau khi xe của anh ấy lao xuống vực, cảnh sát đã tốn rất nhiều thời gian và nhân lực mới có thể tìm thấy xác xe. Chiếc xe được làm bằng thép, bị thiêu rụi gần như chẳng còn lại gì. Cộng thêm việc ngay ngày hôm sau lại có một trận mưa rất lớn, đến cả tro cốt của anh cũng bị rửa trôi sạch sẽ. Ánh mắt Thịnh Ngôn vẫn dán chặt vào hai chữ đó, không hề rời mắt. Thật sự không nỡ rời mắt. Cô ấy đại khái có thể đoán được, có lẽ ai đó đã vào được tài khoản của Giang Hồng Nhạn, dựa vào biệt danh mà anh đặt cho cô, mà biết được mối quan hệ giữa hai người, định lừa tiền từ chỗ của cô. Nhưng nhìn hai chữ đó, cô lại mang theo một phần vạn hy vọng. Nếu đây thực sự là Giang Hồng Nhạn thì tốt biết mấy. Cô không hề trả lời. Đối phương lại nhắn tiếp: vợ ơi, em có đó không? Dạo này em ổn không? Con gái vẫn khỏe chứ? Thịnh Ngôn quẹt đi nước mắt, bỗng thấy tức giận. Đồ lừa đảo. Anh còn nhắn tin nữa là tôi báo cảnh sát đấy. Vợ ơi, là anh thật mà. Anh không phải kẻ lừa đảo. Trong lòng Thịnh Ngôn cũng mong người này không phải kẻ lừa đảo. Nhưng Giang Hồng Nhạn đã mất rồi, tự lừa dối mình cũng chẳng ích gì. Nhìn cái ảnh đại diện quen thuộc đó, Thịnh Ngôn lại không nỡ xóa tài khoản. Đối phương lại gửi tin nhắn: vợ ơi, anh biết em sẽ không dễ dàng tin tưởng, nhưng anh muốn nói với em là anh không sao. Em đừng lo lắng. Có điều hiện tại anh chưa về được, cũng vất vả lắm mới liên lạc được với em. Em còn nhớ hồi mình học cấp 2 không? Thầy chủ nhiệm năm lớp 6 rất dữ. Lúc đó vì đi học muộn một tiết mà em bị mắng đến phát khóc. Anh đã ra tiệm tạp hóa cổng trường mua đồ ăn vặt cho em.
Hồi cấp 3, anh cùng mấy đứa con trai đi đấu bóng rổ với trường khác. Chân bị thương. Em đã ở bên cạnh anh truyền nước trong phòng y tế, còn băng bó cho anh, nhắc anh thay thuốc. Đến năm 2 đại học, ngày 15 tháng 11, chúng ta chính thức yêu nhau. Tối hôm đó, chúng ta cùng nhau đến nhà ăn số 2 của trường, ăn món nồi đất. Cả hai chúng ta đều rất vui. Lúc sắp nghỉ đông năm ấy, anh hỏi sao kỳ nghỉ đông lại đến sớm thế? Lại còn nghỉ nhiều ngày như vậy, thật hy vọng nghỉ đông muộn một chút. Như vậy sẽ không phải xa em rồi. Nhìn từng dòng tin nhắn trên màn hình điện thoại, Thịnh Ngôn khóc nức nở. Trong đó có rất nhiều chi tiết mà chỉ có hai người bọn họ biết, chưa từng kể với bất kỳ ai. Nếu anh đã không sao, vậy tại sao anh không quay về? Rốt cuộc giờ anh đang ở đâu? Em sẽ đi tìm anh ngay. Đây chính là chuyện thứ hai anh muốn nói với em. Hiện tại anh không thể về được. Nói ra có lẽ em sẽ khó mà tin nổi. Anh đang ở một ngôi làng nhỏ hẻo lánh thời cổ đại. Anh đã hôn mê suốt nhiều ngày. Một người tiểu phu đã cứu anh. Anh bị ngã từ trên cao xuống, chấn thương vô cùng nghiêm trọng. Việc đầu tiên sau khi tỉnh lại là tìm cách liên lạc với em. Nhưng anh không thể gọi điện cho em được. Nhưng anh phát hiện ra, có thể gửi tin nhắn cho em qua ứng dụng trò chuyện. Thịnh Ngôn nhìn những dòng chữ trên màn hình, cảm thấy vô cùng khó tin. Chắc là xuyên không rồi. Nhưng triều đại này anh chưa từng nghe qua. Gọi là Đại Thánh Triều. Anh nhớ trong lịch sử chưa từng có triều đại này. Thịnh Ngôn nhìn thấy những tin nhắn này, tim đập thình thịch. Cô tự nhéo mình một cái. Thấy rất đau, không phải là đang mơ. Nhưng tại sao không gọi được điện thoại, mà lại có thể nhắn tin? Bên đó của anh có mạng sao? Chuyện này anh cũng không rõ nữa. Góc trên bên phải điện thoại báo có wifi. Anh cũng không biết nó từ đâu ra. Gọi video đi, cho em xem anh bây giờ thế nào. Anh không biết đâu, bao nhiêu ngày qua em đã đau khổ nhường nào, nhớ anh nhường nào. Xin lỗi vợ nhé. Anh cũng không ngờ xảy ra chuyện khiến em lo lắng. Anh vẫn còn sống, em đừng buồn. Nhưng mà sau khi gọi video, em khoan hãy nói gì nhé. Vì anh đang ở nhờ nhà một người nông dân. Trời vẫn chưa sáng, họ vẫn còn đang ngủ. Anh không muốn làm phiền họ, được chứ? Anh chỉ muốn nhìn em thôi, để biết rằng em vẫn ổn. Thịnh Ngôn liền bấm gọi video ngay. Nhưng không thành công. Điện thoại báo mạng đối phương không ổn định. Em lại thử gọi thoại. Kết quả cũng thế. Em thử rồi, không mở video được. Nó báo mạng bên anh yếu quá. Anh lúc này cũng vừa bấm, cũng báo mạng không ổn định. Vậy anh chụp vài tấm ảnh gửi qua đi, cho em xem anh hiện giờ thế nào rồi. Cả chỗ anh đang ở nữa, chụp vài tấm gửi qua nhé. Đã gửi được tin nhắn thì chắc là gửi được ảnh thôi. Em chờ một lát, để anh thử xem. Lúc này tại ngôi làng nhỏ, Giang Hồng Nhạn gượng dậy với cơ thể đau nhức, chụp vài tấm ảnh bên trong căn phòng, lại chuyển camera trước chụp mấy tấm tự sướng, gửi cho em ấy. Hiện giờ trên người anh có rất nhiều vết thương. Anh cố ý tránh những vết thương đó, chỉ chụp ảnh từ phần cổ trở lên. Tuy trên mặt cũng có vết chảy xước, nhưng trông không quá đáng sợ. Không muốn để em phải lo lắng thêm. Mạng rất kém. Mấy tấm ảnh gửi mãi mới đi được. Thịnh Ngôn đã đợi rất lâu, mới nhận được 1-2 tấm. Nhìn gương mặt gầy gò cùng nhiều vết chảy xước, Thịnh Ngôn vô cùng đau xót. Một lát sau, lại có thêm vài tấm ảnh gửi tới. Là nhà người nông dân nơi anh đang ở. Em vừa mới mở một trong số những tấm hình đó, còn chưa kịp nhìn kỹ, bên cạnh bỗng xuất hiện một bộ ấm trà cũ kỹ, chén trà và cả một cái chân nến. Thịnh Ngôn giật mình đứng phát dậy. Chuyện này là sao? Mấy thứ này ở đâu ra vậy? Cô lại liếc nhìn màn hình điện thoại. Mấy thứ vừa đột nhiên xuất hiện kia chính là những đồ vật trong ảnh. Một ý nghĩ bỗng lóe lên trong đầu. Gửi ảnh đi, có thể chuyển đồ vật từ không gian đó về đây. Cô nhìn kỹ tấm hình đó. Ấm trà, chén trà và chân nến đặt trên một cái bàn gỗ. Nhưng cái bàn đó chụp không được đầy đủ, nên cũng không xuất hiện trong ngôi nhà này. Chỉ có những thứ trên bàn được chuyển tới. Cô lập tức bấm vào mấy tấm ảnh khác. Là cách bài trí trong nhà. Những bức tường cũ kỹ, thô sơ. Đến một món đồ nội thất cũng không có. Nhìn mấy thứ đồ vật tự dưng hiện ra kia, Thịnh Ngôn vô cùng kinh ngạc, vội vàng gửi tin nhắn cho Giang Hồng Nhạn. Bên anh có bị mất món đồ nào không? Sao em biết hay vậy? Lạ thật, anh vừa gửi ảnh cho em xong, tự nhiên ấm trà, chén trà trên bàn với cả chân nến biến mất tiêu rồi. Đồ đang ở chỗ em nè. Anh gửi ảnh là gửi luôn cả đồ sang đây rồi. Giang Hồng Nhạn sửng sốt. Sao lại có chuyện như vậy được? Anh còn chụp cả cách bài trí trong nhà nữa. Tại sao không gửi được căn nhà sang thì em không rõ. Nhưng dựa vào mấy tấm ảnh anh gửi em đoán là có lẽ thứ gì chụp không đủ bộ thì không truyền được. Anh xem, cái bản đó chụp không hết, nên nó không được gửi qua đây. Vậy để anh thử lại lần nữa. Giang Hồng Nhạn tạm thoát khỏi cuộc trò chuyện, chụp một tấm ảnh toàn cảnh cái bàn rồi gửi đi.
Ngay sau đó, chuyện kỳ diệu đã xảy ra. Cái bản đó bỗng chốc biến mất trước mắt anh. Còn Thịnh Ngôn, sau khi bấm vào tấm ảnh đó, thấy bên cạnh xuất hiện thêm một cái bàn gỗ cổ xưa. Cô lập tức mừng rỡ. Cái bàn cũng qua tới chỗ em rồi. Chồng ơi, anh mau chụp một tấm ảnh toàn thân đi. Xem có thể tự truyền mình về đây được không? Lúc này tim cô đập thình thịch. Vô cùng mong chờ khoảnh khắc tiếp theo, Giang Hồng Nhạn sẽ xuất hiện bên cạnh mình. 2 tháng qua cô ấy gần như đã gục ngã. Giờ đây khi biết anh vẫn còn sống, Thịnh Ngôn chợt nhìn thấy hy vọng sống. Giang Hồng Nhạn cũng rất mong đợi. Vốn dĩ anh không muốn để Thịnh Ngôn thấy mình bị thương nặng như thế này. Nhưng nếu có thể trở về thì tốt quá. Anh vẫn còn sống mà. Vết thương rồi cũng sẽ lành thôi. Anh liên tục chụp mấy tấm ảnh toàn thân, rồi lập tức gửi tấm hình đó qua. Nhưng lần này phép màu đã không xảy ra. Giang Hồng Nhạn không hề xuất hiện. Còn Giang Hồng Nhạn vẫn luôn tỉnh táo. Rất hy vọng giây phút tới sẽ được về căn nhà ấm áp đó. Nhưng thực tế lại không như vậy. Anh vẫn đang ở trong nhà người nông dân kia. Ngôn Ngôn, hình như anh không về được. Nhìn thấy dòng tin nhắn này, hốc mắt Thịnh Ngôn lại một lần nữa đẫm lệ. Nhưng so với việc không được gặp mặt, cô càng mong anh được sống hơn. Đôi tay run rẩy gõ chữ trên màn hình. Không sao đâu, còn sống là tốt rồi. Chỉ cần anh bình an vô sự, em không được gặp anh cũng chẳng sao. Gửi xong dòng tin nhắn này, nước mắt cô trực trào rơi xuống. Giang Hồng Nhạn cũng chẳng khá hơn. Nước mắt cứ thế lăn dài nơi khóe mắt. Ông trời dường như rất thích trêu người, cho anh được sống sót, nhưng lại không cho anh trở về thế gian này. Hai người yêu nhau bị chia cắt ở 2 thời không, chẳng thể nào gặp lại. Nhìn vết thương nặng nề của anh trong ảnh, nước mắt Thịnh Ngôn không ngừng rơi xuống. Rất muốn ở bên cạnh để chăm sóc anh, nhưng ngay cả việc nhỏ nhoi ấy cũng không làm được. Chợt nghĩ ra điều gì đó, cô mở máy ảnh chụp một chiếc ấm trà cùng chén trà và chân nến rồi gửi cho anh. Nếu anh ấy có thể thông qua việc gửi ảnh để chuyển đồ vật sang đây, vậy liệu cô có thể gửi đồ cho anh không? Nếu như có thể, thế thì sau này em có thể gửi cho anh nhiều đồ hơn, để anh sống tốt hơn một chút. Sau khi Giang Hồng Nhạn nhận được ảnh, anh liền mở ra xem mấy món đồ vừa biến mất không dấu vết lúc nãy lại. Giang Hồng Nhạn vội nhắn tin báo cho cô biết mấy món đồ đó quay lại rồi. Tốt quá, em sẽ gửi thêm vài thứ cho anh ngay. Giang Hồng Nhạn hiểu cô làm tất cả là vì lo cho anh. Nhưng giờ anh đang ở nhờ nhà nông dân này, đột nhiên xuất hiện rất nhiều vật dụng không thuộc về triều đại này, có thể sẽ khiến người ta nghi ngờ, không khéo lại mang đến rắc rối. Ngôn Ngôn, đừng vội gửi đồ. Hiện tại anh đang ở nhờ nhà người khác, xuất hiện quá nhiều món đồ lạ lẫm sẽ rất khó giải thích. Biết đâu họ lại tưởng anh là yêu quái. Em hiểu rồi, em sẽ không gửi đồ gì quá lớn đâu. Chỉ gửi những thứ anh có thể dùng đến thôi. Lúc này đã hơn 5 giờ sáng rồi. Thịnh Ngôn lục lọi trong phòng ngủ, tìm thấy dây chuyền và nhẫn vàng mua lúc cưới. Cứ để mãi trong hộp chẳng mấy khi đeo. Còn có mấy món đồ trang trí nhỏ bằng thủy tinh trên bàn, đều chụp ảnh lại rồi gửi cho anh. Vàng không lớn lắm, chắc chắn anh sẽ dùng tới. Còn có mấy món đồ thủy tinh này nữa, anh có thể mang ra tiệm cầm đồ hỏi xem, chắc là bán được chút tiền đấy. Giang Hồng Nhạn nhìn mấy món trang sức vàng đó, ký ức bỗng chốc qua về vài năm trước, lúc hai người kết hôn. Đây là đồ anh mua cho cô vẫn luôn giữ gìn cẩn thận. Ngôn Ngôn, anh nhận được đồ rồi. Xin lỗi vì đã để em phải lo lắng. Tình cảm bao nhiêu năm của chúng mình còn cần nói những lời khách sáo đó sao? Chỉ cần anh sống tốt là em vui rồi. Đợi sau khi anh lành vết thương, anh hãy tìm cách rời khỏi nhà này trước đã. Đợi khi anh ra ở riêng rồi, em gửi đồ cho anh cũng tiện hơn, không sợ bị người khác phát hiện, được chứ? Vậy anh nghỉ ngơi đi, em phải đi ngủ bù đây. Hôm nay có thể em sẽ có buổi phỏng vấn. Sao thế em? Chẳng phải công việc trước đây vẫn ổn sao? Công ty làm ăn bết bát, cắt giảm nhân sự, giờ em đang thất nghiệp. Em vừa mới giải rất nhiều CV, chắc hôm nay sẽ có lời mời phỏng vấn thôi. Thật ra nguyên nhân chính không chỉ vì công ty sa sút, mà còn do trạng thái của cô. Kể từ sau khi Giang Hồng Nhạn gặp chuyện, Thịnh Ngôn vô cùng đau khổ. Lúc làm việc thường xuyên mất tập trung, không thể hoàn thành tốt công việc, nên tên cô ấy đã nằm trong danh sách bị bay màu, bị ngăn cách ở 2 thời không. Anh chẳng thể giúp được gì. Ánh mắt vô tình lướt qua bộ ấm chén trên bàn. Giang Hồng Nhạn bỗng nảy ra một ý định. Ngôn Ngôn, đợi vài ngày tới, anh sẽ nghĩ cách gửi cho em vài món đồ từ triều đại này. Em xem có thể bán như đồ cổ được không? Nếu mà được, cũng sẽ đỡ đần được phần nào áp lực. Dĩ nhiên là Giang Hồng Nhạn sẽ không đời nào lấy mấy thứ trên bàn này gửi đi ngay, vì đây là đồ của người khác, lại còn là của ân nhân cứu mạng. Tự tiện lấy đồ mà không hỏi thì chẳng khác gì trộm cắp, nên phải đợi đến khi anh rời khỏi đây, đi mua vài món đồ ở đây rồi mới gửi cho em. Thịnh Ngôn đọc tin nhắn xong liền suy nghĩ. Lúc nãy chỉ mải lo gửi đồ cho anh, mà chưa hề nghĩ tới chuyện này. Đại Thánh Triều không hề có trong lịch sử.
Em cũng không chắc chắn. Liệu có thể bán đồ cho anh như đồ cổ được không? Cứ thử xem, nếu được thì quá tốt. Còn nếu không được, anh ở bên này cũng sẽ tìm mọi cách kiếm tiền. Không để một mình em gánh vác áp lực gia đình. Được rồi, cả đêm qua em không hề chớp mắt. Sắc mặt trông tệ lắm. Sau khi vệ sinh cá nhân, Thịnh Ngôn vào bếp nấu bữa sáng, rồi đi vào phòng của con, gọi con gái thức dậy. Cô bé lúc này vẫn đang ngủ rất ngon. Giao Giao, dậy ăn cơm thôi con. Giang Nguyệt Giao khẽ mở mắt. Mẹ ơi, mấy giờ rồi à? Sao hôm nay ăn cơm sớm thế mẹ? Con vẫn chưa ngủ đủ mà. Hôm nay con phải đi mẫu giáo, nên phải mau dậy ăn cơm thôi. Được ạ, cô bé rất nghe lời. Bảo dậy là dậy ngay lập tức. Tự mình vào nhà vệ sinh đánh răng, rồi lại rửa mặt. Bữa sáng cực kỳ dinh dưỡng và thịnh soạn. Có sữa và cả trứng luộc nữa. Lại còn có cháo ngũ cốc. Đây đều là những món con bé thích. Dù hiện tại không có việc làm, Thịnh Ngôn cũng không muốn để con chịu thiệt thòi. Cần bồi bổ gì thì phải cho con ăn cái đó. Đang lúc tuổi ăn tuổi lớn mà. Giang Nguyệt Giao ngồi trên ghế, vừa bóc vỏ trứng vừa hỏi mẹ. Lần này ba đi công tác bao lâu vậy mẹ? Sao mãi vẫn chưa thấy về à? Đây chẳng phải lần đầu con bé hỏi câu này. Thịnh Ngôn đành phải giải thích lại lần nữa. Bởi vì công ty của ba rất coi trọng ba, giao cho ba một dự án rất lớn, nên phải bận rộn một thời gian khá dài. Đêm qua ba còn gọi điện cho mẹ đấy, bảo hai mẹ con mình cứ vui vẻ lên, đợi làm xong việc ba sẽ về ngay thôi. Tối qua ba gọi sao mẹ không gọi con à? Vì lúc đó đã muộn lắm rồi, con ngủ say rồi, nên mẹ không gọi con dậy. Và lại gần đây ba cũng bận lắm, không có nhiều thời gian để gọi điện cho chúng ta, nên mẹ con mình phải thông cảm cho sự vất vả của ba nhé. Giang Nguyệt Giao tin sái cổ, ngoan ngoãn gật đầu cái rụp. Vâng ạ, con sẽ ngoan. Vậy lần sau ba có gọi về, mẹ nói với ba là con nhớ ba lắm nhé. Bảo ba đừng làm việc vất vả quá. Yên tâm đi, lần tới ba gọi về, mẹ nhất định sẽ nhắn lại lời của con. Vâng ạ, Nguyệt Giao cầm thìa, múc cháo ngũ cốc trong bát nhỏ đưa vào miệng. Tay còn lại cầm quả trứng chậm rãi cắn. Ngon thì ăn nhiều vào nhé. Ăn xong mẹ đưa con đến trường mẫu giáo. Mẹ cũng phải đi làm đây. Khi Thịnh Ngôn đưa con gái đến cổng trường, cô thấy rất nhiều phụ huynh cũng đang đưa con cái đến trường. Giang Nguyệt Giao ngẩng đầu lên. Mẹ ơi, con đến trường rồi. Mẹ đi làm việc đi ạ. Được, vậy con vào đi. Chiều tối mẹ sẽ qua đón con. Vâng, nhìn con bé bước vào cổng trường mẫu giáo. Cô nhìn vào điện thoại, trên đó có tin nhắn mời phỏng vấn. Trong phòng họp của một công ty nọ, hai người phỏng vấn ngồi đối diện Thịnh Ngôn, đang xem tập hồ sơ trong tay. Một lúc sau, họ ngẩng đầu lên. Chúng tôi vừa xem qua hồ sơ của cô. Năm nay cô 29 tuổi, hiện tại là đã kết hôn. Vâng, Thịnh Ngôn vốn dĩ tưởng câu nói đầu tiên của người phỏng vấn sẽ là bảo cô tự giới thiệu bản thân, hoặc là hỏi về tình hình công việc ở công ty cũ. Không ngờ câu hỏi đầu tiên của họ lại là về tình trạng hôn nhân của cô. Cô có con chưa? Dạ có. Cháu mấy tuổi rồi? Dạ 5 tuổi, đang học mẫu giáo ạ. Bình thường ai trông cháu? Dạ có người lớn ở nhà giúp đỡ ạ. Thật ra chẳng có người lớn nào giúp cả. Cha mẹ Thịnh Ngôn đã mất từ khi cô còn nhỏ. Còn cha mẹ của Giang Hồng Nhạn cũng đã lần lượt ra đi vài năm trước. Kết hôn, mua nhà, mua xe, những việc đó đều là tiền do hai vợ chồng tự làm ra, không có bất kỳ ai giúp đỡ. Nhưng cô buộc phải nói như vậy. Nếu trực tiếp nói là mình tự trông con, họ chắc chắn sẽ nghĩ rằng cô sẽ vì chuyện gia đình mà sao nhãng. Công việc này có thể sẽ không được nhận. Cô có dự định sinh con thứ hai không? Không ạ, Thịnh Ngôn khẳng định chắc nịch với họ. Ngay cả trước khi Giang Hồng Nhạn gặp chuyện, hai vợ chồng cô cũng không định sinh thêm. Chỉ cần một đứa con là đủ rồi. Hai người phỏng vấn nghe xong câu đó, vô thức đưa mắt nhìn nhau, rồi sẽ nói thầm vài câu, đến khi quay đầu lại, rất lịch sự bảo buổi phỏng vấn hôm nay đến đây thôi. Hãy về chờ thông báo của chúng tôi. Thịnh Ngôn nghe thấy vậy, đại khái cũng đoán được kết quả phỏng vấn. Những chuyện về công việc thì không hỏi lấy một câu, chỉ toàn hỏi chuyện gia đình và con cái. Sau khi rời khỏi công ty đó, Thịnh Ngôn không khỏi cảm thấy bất lực. Có thể cảm nhận rõ ràng rằng môi trường làm việc không mấy thiện cảm với phụ nữ đã kết hôn. Cứ như phụ nữ đã có gia đình và con nhỏ thì không xứng đáng được ra ngoài làm việc. Thịnh Ngôn đành phải trở về nhà. Cô mệt mỏi tựa người vào sofa, không kìm được mà thở dài.
Phụ nữ khi đã làm mẹ, trên con đường sự nghiệp thật sự vô cùng gian nan. Muốn tìm được một công việc cũng không hề dễ dàng. Tại làng Tiểu Hà, Giang Hồng Nhạn gượng dậy khỏi giường. Vừa mới bước ra khỏi phòng, Trần Phú Quý đã nhìn thấy anh. Vội vàng chạy lại đỡ lấy. Người cậu vẫn chưa khỏe hẳn đâu, đừng có vội vàng đứng dậy lúc này. Cậu cần cái gì tôi có thể lấy giúp cho. Trần đại ca, anh không cần lo lắng đâu. Cơ thể tôi đã ổn hơn nhiều rồi. Đàn ông con trai không mỏng manh thế đâu. Lúc này không thể chủ quan thế được. Vết thương ở chân của cậu còn chưa lành mà. Không sao đâu, nếu thực sự không đi nổi, tôi cũng sẽ không cố quá đâu. Trần Phú Quý nghe anh nói vậy thì từ từ buông tay ra. Bây giờ anh đã có thể đi lại, nhưng bước đi rất chậm. Đi tới bên cạnh chiếc bàn giữa sân, Trần Phú Quý lại đưa tay ra đỡ anh một lần nữa, rồi để anh ngồi xuống. Trần đại ca, thời gian qua đa tạ mọi người đã chăm sóc. Ơn cứu mạng này, tôi thực sự không biết lấy gì báo đáp. Đừng nói lời khách sáo làm gì. Hôm đó tôi cũng chỉ đang lên núi đốn củi. Tình cờ gặp cậu, cũng là do cậu mạng lớn chưa tận. Đừng nhắc chuyện báo đáp này nọ nữa. Người không sao là tốt rồi. Người phụ nữ bưng khay từ phòng bếp đi ra, đặt thức ăn lên trên bàn. Một bàn toàn là đồ chay. Sao cậu đã ra ngoài rồi? Cơ thể đã ổn hơn chưa? Trần đại tẩu, tôi đã khỏe hơn nhiều rồi. Đa tạ mọi người, Hesi. Không cần khách sáo vậy đâu. Chúng tôi cũng chỉ là tiện tay giúp đỡ thôi. Chuẩn bị ăn cơm thôi nào. Trần Phú Quý lập tức đi vào bếp, lấy một nắm đũa mang ra, đưa một đôi cho Giang Hồng Nhạn. Đúng rồi đó, chỗ chúng tôi cũng chẳng có gì ngon, toàn là rau củ nhà chồng thôi. Cậu đừng chê nhé. Sao có thể chứ, giữ được cái mạng này đã là tốt lắm rồi. Mọi người đã chăm sóc tôi bao nhiêu ngày qua, tôi biết ơn còn không kịp nữa là. Sao cậu lại bị ngã từ nơi cao như thế xuống? Giang Hồng Nhạn đến từ một thời không khác, tất nhiên không thể kể chuyện xuyên không cho họ. Đành phải bịa ra một lời nói dối. Lúc đó tôi chỉ đi ngang qua đó, sau đó gặp phải mấy tên sơn tặc, bị dồn vào đường cùng, vô tình rơi xuống vách núi. Đám sơn tặc đó đúng là đáng ghét thật. Cũng chẳng biết đám người ở quan phủ làm cái gì nữa. Chưa bao giờ thấy họ phái binh đi bắt người. Trần đại tẩu thất vọng thở dài, Hesi. Chuyện không liên quan đến bọn họ thì sao họ thèm quản chứ? Biết đâu chừng lũ sơn tặc đó đã thông đồng với quan phủ từ lâu rồi. Mỗi lần cướp được thứ gì lại chia cho họ chút lợi lộc, thì tất nhiên là họ sẽ mặc kệ thôi. Ai mà thèm quan tâm đến lũ dân đen chúng ta chứ? Cũng có khả năng đó lắm. Sau này tốt nhất cậu đừng nên đi ra ngoài một mình. Vùng này nhiều núi non, đám người ác đó có khi đang trốn trong núi. Vạn nhất gặp lại thì nguy hiểm lắm. Giang Hồng Nhạn gật đầu. Trần đại ca nói đúng lắm, tôi ghi nhớ rồi. Đúng rồi, cậu là nhà sư sao? Giang Hồng Nhạn sững người, nhìn thấy ánh mắt tò mò của Trần Phú Quý. Ánh mắt anh chợt lướt qua đỉnh đầu anh ta. Mái tóc dài được búi bằng một chiếc châm gỗ. Đàn ông ở đây ai nấy đều để tóc dài, chỉ có anh là để tóc ngắn. Giang Hồng Nhạn khẽ nhếch mép, gật đầu thừa nhận. Vâng, đúng vậy. Tôi đang định hoàn tục, sau này sẽ không cắt tóc nữa đâu ạ. Hèn gì tôi cứ thắc mắc lúc mới cứu được cậu, sao tóc lại ngắn thế? Đàn ông Đại Thánh Triều thường không cắt tóc đâu. Hoàn tục cũng tốt. Nghe nói làm nhà sư xong phải tuân theo rất nhiều quy tắc, cũng chẳng có gì hay ho cả. Giang Hồng Nhạn mỉm cười. Phải nói dối trước mặt ân nhân cứu mạng. Thật ra trong lòng anh thấy rất áy náy, nhưng cũng chỉ có thể nói như vậy. Anh tìm cách lảng sang chuyện khác. Trần đại ca, gần đây có cái chợ nào không ạ? Cậu định mua đồ gì à? Cứ nói với tôi một tiếng, để tôi đi mua cho. Vết thương của cậu vẫn chưa lành, không nên chạy lung tung đâu. Lỡ như vết thương nặng thêm thì người chịu khổ vẫn là cậu thôi. Trần đại tẩu cũng khuyên nhủ theo. Đúng đấy, chú đừng đi lung tung. Cần gì chú cứ bảo vợ chồng tôi một tiếng. Em không mua đồ gì đâu ạ. Chỉ là em mới từ nơi khác đến, nên vẫn chưa hiểu rõ nơi này lắm. Muốn đi xem thử một chút thôi. Sẽ không mất nhiều thời gian đâu ạ. Nếu thấy người không khỏe, em chắc chắn sẽ quay về ngay. Hai vợ chồng họ có ơn cứu mạng anh, lại còn tận tình chăm sóc anh bấy lâu nay. Giang Hồng Nhạn rất muốn sớm mang mấy món đồ thủy tinh mà Thịnh Ngôn đưa đi cầm cố để đổi lấy ít tiền. Ít nhất có thể báo đáp họ được chút ít. Ở lại đây nhiều ngày rồi, có thể thấy gia cảnh nhà họ chẳng hề khá giả, chỉ dựa vào làm ruộng, lên núi đốn củi để đổi lấy vài đồng tiền lẻ để duy trì cuộc sống. Trần Phú Quý thấy anh kiên quyết như vậy, cũng không ép nữa, liền kể cho anh nghe về khu chợ gần đó. Thực ra đường cũng không xa, ra khỏi làng cứ đi thẳng về phía nam, tầm 1-2 dặm đường. Tôi ngày nào đốn củi xong cũng chạy ra chợ. Đi quen rồi, đến nhanh lắm. Nhưng hiện giờ vết thương của cậu vẫn chưa lành, cậu chắc là đi bộ nổi không? 2 dặm cũng không xa mấy. Để tôi đi xem thử. Sẽ về sớm thôi, hay là để tôi vào làng mượn cái xe đẩy đưa cậu đi cùng nhé?
Giang Hồng Nhạn lắc đầu từ chối. Anh Trần, anh cứ lo việc của mình đi, đừng bận tâm đến tôi chỉ đi xem chút thôi, sẽ về ngay mà. Họ đã giúp anh quá nhiều rồi. Nên Giang Hồng Nhạn không muốn làm phiền họ thêm nữa. Màn thầu đây, màn thầu mới ra lò 1 đồng 1 cái. Mời công tử qua xem thử ạ. Bánh táo đỏ nhà tôi làm vị ngon lắm. Có muốn nếm thử không? Giang Hồng Nhạn thong thả dạo bước trên phố. Tiếng giao hàng thỉnh thoảng vang lên từ các cửa tiệm hai bên đường. Anh vừa đi vừa quan sát, cho đến khi thấy một tiệm cầm đồ phía trước. Anh bước đến cửa, lấy mấy cái đồ trang trí, băng thủy tinh trong người ra, định vào trong hỏi giá. Trưởng quỹ thấy có người đến, liền hỏi muốn cầm cố món gì. Giang Hồng Nhạn đặt mấy món đồ thủy tinh đó xuống trước mặt trưởng quỹ. Đây là bảo vật gia truyền của nhà tôi, làm phiền ông xem giúp. Mấy thứ này đáng giá bao nhiêu? Trưởng quỹ cầm lấy món đồ anh mang tới, quan sát hồi lâu mà vẫn không nhìn ra được làm từ chất liệu gì. Trông rất giống được điêu khắc từ băng, nhưng lại không phải là băng. Bề ngoài vô cùng nhẵn mịn, trong suốt lấp lánh. Thứ này được làm ra thế nào vậy? Tổ tiên truyền lại. Tôi cũng không rõ lắm. Vậy cậu có định chuộc lại món đồ này không? Không định chuộc, tuy tôi chưa từng tới thời cổ đại, nhưng cũng hiểu đôi chút về chuyện ở hiệu cầm đồ. Nếu không định chuộc lại, giá có thể sẽ cao hơn một chút. Còn nếu định chuộc lại, có lẽ sẽ không bán được giá bao nhiêu. Loại đồ thủy tinh này quá phổ biến rồi, cũng chẳng có ý nghĩa kỷ niệm gì. Thế nên Giang Hồng Nhạn không định chuộc. Còn dây chuyền vàng và nhẫn Thịnh Ngôn đưa cho anh không định mang ra tiêu xài. Đây là đồ mua khi hai người kết hôn, có ý nghĩa nhất định, nên không nỡ đưa cho người khác. Xem thêm một lúc, trưởng quầy giơ một bàn tay lên, 50 lạng. Giang Hồng Nhạn trực tiếp lấy lại đồ, quay người định bỏ đi. Xem ra trưởng quầy không coi trọng bảo vật gia truyền này rồi. Tôi đi tiệm cầm đồ khác hỏi xem sao. Thật ra anh cũng không biết món đồ này ở triều đại này trị giá được bao nhiêu tiền, nhưng nếu trả giá, có lẽ có thể đòi thêm được một chút. Này, đừng đi mà, tôi thêm cho một ít nữa. Giang Hồng Nhạn quay người lại. Thêm bao nhiêu? Tôi trả cậu 65 lạng. Vẫn thấp quá. 70 lạng, không thể cao hơn được nữa. Cao hơn nữa tôi cũng không trả nổi đâu. Dù sao cũng hơn lúc nãy được 20 lạng. Giang Hồng Nhạn do dự một chút, rồi đồng ý. Được thôi. Chốt 70 lạng. Sau khi rời tiệm cầm đồ, Giang Hồng Nhạn tìm một nơi vắng người, lấy điện thoại ra gửi tin nhắn cho Thịnh Ngôn. Ngôn Ngôn, mấy món đồ trang trí thủy tinh nhỏ em đưa anh cầm cố rồi, đổi được 70 lạng. Thịnh Ngôn lúc này đang ở nhà, để trả lời tin nhắn của anh ngay lập tức. Điện thoại luôn mang theo bên mình. Thấy dòng tin nhắn anh gửi đến, Thịnh Ngôn không khỏi có chút kinh ngạc. Có 70 lạng thôi sao, ít thế. Vật giá ở đây không cao đâu. Với lại nơi anh đang ở cũng không phải vùng phát triển gì cho cam, chắc khó mà bán được giá cao. Em thấy trong mấy chuyện xuyên không, bên chỉ cần bán cái ly thủy tinh thôi là kiếm được cả nghìn, cả vạn lạng bạc rồi. Chuyện dù sao cũng là hư cấu thôi, nhưng anh đang ở đây thật. Thực tế với mấy chuyện viễn tưởng đó, chắc chắn là có khác biệt rồi. Thật ra 70 lạng không hề ít đâu. Bánh bao ở đây chỉ có 1 xu một cái, như nhà đại ca họ Trần của anh, chặt cả bó củi mang đi bán cũng chỉ được vài xu. Tiền nong đâu có dễ kiếm thế. 70 lạng này đủ cho anh sống dư giả lâu lắm đấy. Cũng đúng nhỉ. Mấy món đồ chơi linh tinh không đáng giá, mà bán được 70 lạng là quá hơi rồi. Có số tiền này rồi, cuộc sống tạm thời của anh chắc chắn ổn thỏa. Đợi anh dọn ra ngoài, em lại gửi đồ sang cho. Cuộc sống sắp tới không lo nữa rồi. Giờ anh đang ở trên phố, lát nữa anh mua cái đồ sứ rồi gửi qua cho em, xem có bán được không. Nếu được thì sau này anh sẽ gửi cho em nhiều hơn. Dạ, anh cẩn thận nhé. Giang Hồng Nhạn cất điện thoại đi. Đi thêm vài bước dọc theo con phố, rồi bước vào một tiệm đồ sứ. Tiểu nhị thấy khách vào liền đon đả ra chào. Vị công tử này, ngài muốn mua gì à? Mua? Dạ có, mời ngài qua đây xem. Tiểu nhị đưa tay dẫn lối, đưa anh đến khu bày bát đĩa. Ở đây chúng tôi cái gì cũng có, ngài cứ tự nhiên xem ạ. Giang Hồng Nhạn tiện tay cầm một chiếc bát lên. Cái này bao nhiêu tiền? 7 xu, thế tôi lấy cái này. Công tử, một chiếc bát có đủ dùng không? Ngài có muốn xem thêm cái khác không ạ? Cứ mua một cái trước đã, mang về cho vợ tôi xem có thích không. Nếu thích tôi sẽ quay lại mua tiếp. Tiểu nhị mỉm cười. Vị công tử này đúng là yêu chiều phu nhân thật đấy. Vậy để tôi gói lại cho ngài nhé. Sau khi mang chiếc bát vừa mua ra ngoài, Giang Hồng Nhạn tìm một nơi vắng vẻ, chụp ảnh gửi cho Thịnh Ngôn. Phía bên kia Thịnh Ngôn cũng nhấn vào tấm ảnh đó và nhận được chiếc bát. Cô chăm chú ngắm nghía một hồi, trông có vẻ hơi khác so với đồ sứ hiện đại. Em nhận được đồ rồi, em sẽ sớm nhờ bạn hỏi giúp xem sao.
Đúng rồi, điện thoại của anh còn pin không? Còn, anh cũng không biết tại sao nữa. Tính ra anh đến đây cũng nhiều ngày rồi. Nhưng vẫn luôn có điện. Mạng cũng không bị ngắt, mặc dù sóng không được tốt lắm. Nhưng ít nhất vẫn dùng được. Thịnh Ngôn cũng không giải thích được hiện tượng kỳ quái này. Nhưng vì người cũng đã xuyên không được rồi. Thì điện thoại có kỳ lạ chút cũng không phải là không thể. Biết đâu có sức mạnh thần bí nào đó trợ giúp. Sau khi dọn ra ngoài nhờ báo em một tiếng. Để cho chắc chắn, em sẽ mua thêm mấy cái điện thoại và sạc dự phòng. Để gửi qua cho anh. Phòng khi bất chắc. Anh hiểu rồi, anh sẽ tìm cách sớm nhất. Sau khi Giang Hồng Nhạn quay về làng Tiểu Hà, đang đi về phía nhà Trần Phú Quý. Trên con đường đất trong làng, có một tấm thẻ gỗ nhỏ hình chữ nhật nằm đó. Một đầu còn buộc một sợi dây đỏ. Giang Hồng Nhạn tạm dừng bước, nhặt đồ vật dưới đất lên. Cẩn thận quan sát. Trên tấm thẻ gỗ nhỏ còn khắc một chữ Niên. Anh có chút ấn tượng với thứ này. Hình như đã thấy ở chỗ chị dâu Trần. Trong những ngày sống ở làng, anh luôn thấy chị ấy đeo thứ này ở thắt lưng. Giờ lại xuất hiện ở đây. Có lẽ là lúc ra đồng làm việc vô tình làm rơi. Giang Hồng Nhạn mang tấm thẻ gỗ về nhà họ Trần. Vợ chồng Trần Phú Quý đang cuống cuồng lo lắng. Rốt cuộc là rơi ở đâu rồi? Sao lại không tìm thấy thế này? Sáng nay rõ ràng vẫn còn mà. Bà đã ra đồng tìm chưa? Hôm nay chẳng phải bà đi làm việc sao? Hay là rơi ngoài đồng rồi? Cũng có khả năng đó. Hay là giờ tôi qua đó xem thử một chuyến? Để tôi đi cùng. Hai người cùng tìm sẽ nhanh hơn. Hai vợ chồng vừa định ra khỏi cửa thì thấy Giang Hồng Nhạn đã quay về. Anh ấy đưa tấm thẻ gỗ nhỏ trong tay cho họ. Trần đại ca, Trần đại tẩu, đây có phải là đồ của hai người không? Tôi nhặt được ở trên đường. Trần Phú Quý nhìn thấy món đồ, vội vàng vui mừng đón lấy, đưa đến trước mặt vợ mình. Tìm thấy rồi, cuối cùng cũng tìm thấy rồi. Được rồi, lần sau đừng để mất nữa. Trần Phú Quý lại vội vàng cảm ơn anh. Đa tạ cậu nhé. Món đồ này bị mất, chúng tôi lo sốt cả ruột. May mà được cậu nhặt được. Giang Hồng Nhạn có thể cảm nhận được họ rất coi trọng nó. Xem ra món đồ này với vợ chồng đại ca rất. Con trai tôi trước đây khá ham chơi, chạy lên núi không may ngã xuống vực, rồi mất. Trần Phú Quý bỗng nghẹn ngào. Giang Hồng Nhạn nghe vậy, lòng chịu nặng. Anh cũng là người đã làm cha, nên hiểu rõ tâm tư của bậc phụ huynh. Con cái xảy ra chuyện như vậy, họ chắc chắn là rất đau lòng. Trần đại ca, Trần đại tẩu, thật xin lỗi. Tôi không biết chuyện này. Vừa rồi không nên hỏi hai người. Chuyện này không trách cậu được. Là do thằng bé quá ham chơi, tự mình chạy lên núi. Cũng tại chúng tôi không trông con cho tốt. Tấm thẻ gỗ nhỏ lúc nãy là tôi khắc cho nó chơi từ hồi nhỏ. Chữ Niên chính là tên của nó. Sinh vào ngày mùng 1 Tết, nên chúng tôi đặt tên là Trần Niên. Giờ con đã ra đi rồi, mẹ nó cứ luôn mang theo bên mình để làm kỷ niệm. Như thể con vẫn đang ở bên cạnh. Mong đại ca, đại tẩu bớt đau buồn. Trần Phú Quý khẽ bình tĩnh lại. Mê mơ. Vâng, đã bao nhiêu ngày rồi. Tôi nghĩ chắc cậu cũng đã nhận ra, bữa cơm nào cũng toàn đồ chay. Không phải là nhà tôi không ăn nổi gà vịt, nuôi vài con trong nhà cũng chẳng tốn công. Chỉ là từ sau khi con tôi mất, tôi và mẹ nó luôn ăn chay, làm thêm nhiều việc thiện, chỉ mong có thể tích chút đức cho con. Hy vọng kiếp sau nó đầu thai vào nhà tốt. Không làm con của chúng tôi nữa cũng không sao, chỉ cần nó sống tốt là được rồi. Giang Hồng Nhạn nghe vậy, hốc mắt không kìm được mà đỏ lên. Bỗng nhiên nhớ đến con gái mình. Làm cha mẹ rồi mới thấy có điểm yếu. Chẳng nỡ để con cái phải chịu khổ, càng không muốn con gặp bất kỳ bất trắc nào. Chuyện như vậy xảy ra với bất kỳ ai cũng đều là một cú sốc cực lớn. Đại ca, đại tẩu là người lương thiện thế này, tôi tin sau này Niên Niên nhất định sẽ sống tốt. Trần Phú Quý gượng nở một nụ cười. Sẽ mà, nhất định sẽ như vậy. Tôi tin ông trời có mắt, nhất định sẽ đối đãi tốt với con tôi. Thịnh Ngôn 2 ngày nay đi phỏng vấn mấy công ty liền, nhưng câu trả lời của các nhà tuyển dụng về cơ bản đều là về nhà đợi thông báo. Và rồi, không còn sau đó nữa. Tối hôm đó, sau khi dỗ con gái ngủ xong, cô nằm trong phòng lướt điện thoại một lúc. Dạo này cô đều không ngủ ngon. Thịnh Ngôn vừa đặt điện thoại xuống định nghỉ ngơi, thì bỗng nhiên có tin nhắn đến. Là quả Thẩm Tiểu Phi gửi. 2 ngày tới bà có rảnh không? Tôi muốn gặp bà một chút. Thịnh Ngôn cũng đang có ý đó. Cái bát mà Giang Hồng Nhạn đưa cho, cô vẫn chưa tìm được người hỏi thăm. Thẩm Tiểu Phi là giảng viên khảo cổ học, chắc là quen biết nhiều người trong ngành này, có lẽ sẽ giúp ích được gì đó. Thế là cô lập tức đồng ý lời mời của anh. Được, thời gian tùy ông quyết định. Hay là tối mai luôn đi. Vừa hay tôi cũng đang rảnh, chúng ta cùng ngồi uống tách cà phê.
Không vấn đề gì, sau khi gặp mặt, Thẩm Tiểu Phi liếc mắt là nhận ra ngay, trạng thái của Thịnh Ngôn không được tốt lắm. Gương mặt ấy gầy đi trông thấy, trông cũng chẳng chút thần sắc nào. Quầng mắt thì thâm quầng. Dạo này tâm trạng bà thế nào? Khá tốt, ông không cần lo đâu. Sao tôi không lo cho được chứ? Bà nhìn mình xem, gầy rộc đi rồi, quầng thâm mắt cũng hiện rõ lên kìa. Dạo này chắc lại mất ngủ rồi đúng không? Đúng là thường xuyên mất ngủ thật. Ngôn Ngôn, hãy nhìn về phía trước đi. Người đã ra đi không thể sống lại được. Người còn sống thì phải sống cho tốt. Tôi nghĩ rằng Hồng Nhạn cũng muốn thấy bà tiếp tục sống tốt. Đừng mãi chìm đắm trong đau thương nữa. Tôi hiểu thời gian qua cô ấy thực sự rất đau khổ. Nhưng từ sau khi biết Giang Hồng Nhạn vẫn còn sống, tâm trạng của cô ấy đã dần chuyển biến tốt hơn. Có điều, chuyện xuyên không này, Thịnh Ngôn không có cách nào nói cho người khác biết. Tiểu Phi, tôi có chuyện này muốn nhờ ông giúp một tay. Thẩm Tiểu Phi nghe cô ấy nói vậy thì thấy khá vui. Bà cứ nói đi. Chỉ cần giúp được, tôi nhất định sẽ giúp. Chuyện Hồng Nhạn gặp tai nạn anh ta không giúp được gì. Nhưng khi nghe Thịnh Ngôn nói cần mình giúp, Thẩm Tiểu Phi cảm thấy có lẽ cô ấy đã dần vượt qua được rồi. Ít nhất là đã có hy vọng để tiếp tục sống. Thịnh Ngôn lấy chiếc hộp mang theo từ trong túi ra, đặt xuống trước mặt anh ta. Thẩm Tiểu Phi mở ra xem thử. Đây là lúc trước khi bố mẹ anh ấy ra đi. Bọn tôi có về quê, dọn dẹp lại một số đồ đạc. Đây là món đồ bố mẹ anh ấy luôn cất giữ. Nói là đồ cổ gì đó. Tôi không dành mấy thứ này lắm. Nghĩ là ông có kiến thức về mảng này, nên mới mang qua đây nhờ ông, xem thử có bán được giá hơi không. Giờ tôi cũng mất việc rồi. Nộp bao nhiêu là CV, mà vẫn chưa tìm được việc nào phù hợp. Họ cứ nghe bảo tôi có con nhỏ cần chăm sóc, là lại không nhận. Trong nhà còn nợ tiền mua nhà và con nhỏ, nên bây giờ tôi đang rất cần tiền. Thẩm Tiểu Phi khẽ cau mày, trực tiếp lấy một chiếc thẻ ngân hàng ra đưa cho cô ấy. Mất việc sao không nói với tôi một tiếng? Tôi hiện giờ vẫn độc thân, cũng chẳng có gia đình phải nuôi. Tiền kiếm được cũng chẳng để làm gì. Bà cứ cầm lấy mà tiêu đi. Thịnh Ngôn không nhận, lại đưa trả thẻ ngân hàng cho anh. Tôi không thể lấy tiền của ông được. Chúng ta còn là bạn tốt nữa không đấy? Chúng ta đương nhiên là bạn tốt rồi. Chính vì là bạn tốt nên tôi mới không thể lấy tiền của ông. Tôi là một người trưởng thành, cũng là một người mẹ. Tôi phải gánh vác gia đình này cho con. Sống dựa vào tiền của bạn bè thì thật chẳng ra sao. Tôi hy vọng tình bạn của chúng ta là bình đẳng, chứ đừng dính dáng đến tiền bạc. Hey Si, tôi thật sự chịu bà luôn rồi. Với tôi mà còn tính toán mấy cái này. Tôi có tay có chân, việc làm chỉ là tạm thời chưa tìm được thôi. Sau này chắc chắn tôi phải tự mình kiếm tiền, không thể dựa vào người khác. Tôi phải làm gương cho con. Nếu không sau này Rào Rào chắc chắn sẽ coi thường tôi. Ông xem giúp tôi cái bát này thế nào đi. Nếu bán được thì bán luôn. Được. Thẩm Tiểu Phi quan sát kỹ lưỡng chiếc bát đựng trong hộp, càng nhìn vẻ mặt càng nghiêm túc thận trọng. Ngôn Ngôn, món đồ này của bà trông hơi lạ. Lạ như thế nào? Nói thật là hiện tại đối với các triều đại lịch sử, tôi cũng coi như là rất am hiểu rồi. Một món đồ đặt trước mặt, về cơ bản đều nhìn ra được nó thuộc triều đại nào. Nhưng món cổ vật này của bà, trong nhất thời tôi lại không nhìn ra được. Nhưng dựa vào kỹ thuật này tôi có thể xác định sơ bộ, ít nhất là từ 3.000 năm trước. Thịnh Ngôn cũng không tiện nói thẳng với anh rằng nó đến từ một đại thánh triều không có thật, chỉ đành nói vài lời dẫn dắt. Liệu có triều đại nào không được lịch sử ghi chép lại không? Mà cái bát này tình cờ lại đến từ triều đại đó. Cũng có khả năng đó. Tôi có thể nhìn ra được. Cái này chắc chắn không phải đồ hiện đại. Nhưng cụ thể là từ triều đại nào thì tạm thời tôi chưa rõ lắm. Nhưng bà cứ yên tâm, trong ngành này người giỏi hơn tôi nhiều lắm. Tôi sẽ mang thứ này về để mọi người cùng nhau nghiên cứu. Nhất định sẽ nhìn ra thôi. Vậy thì phiền ông quá. Với tôi mà còn khách sáo thế à? Sau này có vấn đề gì cứ nói thẳng với tôi. Chúng ta đều là bạn bè cả. Chẳng lẽ trước việc bọn này lại không giúp được? Bà bây giờ một mình nuôi con cũng chẳng dễ dàng gì. Bạn bè chẳng phải để giúp nhau lúc này sao? Mẹ mâng, tôi biết rồi. Sau này gặp khó khăn tôi chắc chắn sẽ tìm ông. Đừng có nói xuông nhé. Tôi thừa hiểu tính bà quá mà. Miệng thì vâng dạ đấy, nhưng sau đó có chuyện gì bà cũng chẳng thèm tìm tôi. Toàn sợ làm phiền tôi thôi. Chuyện gì tự giải quyết được thì tôi tự làm. Cũng không muốn việc gì cũng dựa dẫm người khác. Cứ dựa dẫm mãi thì sẽ thành phế vật mất. Không thể nói thế được. Giữa bạn bè thì nên giúp đỡ lẫn nhau chứ. Sau này nếu tôi có gặp khó khăn cũng sẽ nhờ bà giúp đỡ thôi. Ông nói đúng, tôi sẽ thế mà. Buổi chiều không có việc gì, Thịnh Ngôn đi ra ngoài một chuyến, đến khu chợ gần đó mua ít thức ăn, tiện thể ra cổng trường mầm non đón con.
Tiếng chuông vang lên. Rất nhiều bạn nhỏ từ bên trong đi ra. Nguyệt Giao từ xa đã thấy mẹ đứng bên ngoài, liền lon ton chạy lại. Mẹ ơi, mình về nhà thôi. Mẹ mua món gì ngon thế à? Mẹ mua nhiều nguyên liệu lắm nhé. Tối nay về mẹ con mình làm thật nhiều món ngon. Vâng ạ, con bé vừa đi vừa nhảy chân sáo bên cạnh. Cùng Thị Ngôn bước vào nhà. T6 ngoài phòng khách đang chiếu hoạt hình. Giang Nguyệt Giao ngồi trên sofa chăm chú theo dõi. Còn Thị Ngôn thì bận rộn trong bếp nấu cơm tối. Vừa làm vừa quay phim, Giang Nguyệt Giao ngửi thấy mùi thơm thức ăn, lập tức ngồi ngay vào bàn. Nhìn đống đồ ăn trên bàn, con bé cảm thấy rất vui sướng. Hôm nay mẹ nấu nhiều món ngon quá. Thơm quá, vậy con ăn nhiều vào nhé. Dạ vâng, trong lúc Thị Ngôn ăn cơm, cô luôn nhớ về khoảng thời gian cả nhà ba người ở bên nhau. Với những bữa cơm gia đình đầm ấm, tổ ấm ba người vô cùng hạnh phúc. Nhưng giờ chỉ còn lại cô và con gái thôi. Chẳng biết giờ này anh Hồng Nhạn đã ăn cơm chưa? Chắc anh ấy vẫn đang ở ngôi làng đó, vẫn chưa chuyển đi đâu. Sau khi bữa tối kết thúc, Giang Nguyệt Giao tự giác vào nhà vệ sinh rửa mặt đánh răng. Những việc nhỏ nhặt này con bé không để mẹ phải bận tâm. Giao Giao à, về phòng ngủ sớm đi con. Dạ mẹ cũng nghỉ ngơi sớm đi ạ. Mẹ nấu nhiều món ngon như vậy, mẹ vất vả rồi. Sức khỏe của Giang Hồng Nhạn ngày một tốt lên. Cũng đã đến lúc anh phải rời khỏi làng Tiểu Hà. Trần Phú Quý, hai vợ chồng thấy anh dần dần bình phục thì vô cùng mừng rỡ. Nhưng khi nghe tin anh sắp đi, lại không khỏi có chút lo lắng. Cậu có chắc là cơ thể đã hoàn toàn bình phục để rời khỏi làng Tiểu Hà rồi chứ? Giang Hồng Nhạn gật đầu. Đại ca, đại tẩu, bây giờ đệ đã khỏe rồi, đi lại hay chạy nhảy đều không có vấn đề gì. Đa tạ anh chị đã chăm sóc suốt thời gian qua. Vì vết thương mà đã trì hoãn không ít ngày, đệ phải nhanh chóng về nhà thôi. Trần Phú Quý cũng có thể thấu hiểu, cậu ấy đã hoàn tục rồi, dĩ nhiên phải về nhà càng sớm càng tốt. Vậy thì tốt, về đoàn tụ với gia đình là tốt nhất. Trên đường đi cậu nhất định phải hết sức cẩn thận. Hãy chọn đường lớn mà đi, đừng đi vào đường mòn. Ban đêm cũng cố gắng đừng ở ngoài đường. Đa tạ đại ca đã nhắc nhở, những lời này đệ đều đã ghi nhớ, đệ nhất định sẽ chú ý. Trần Phú Quý bảo vợ, đến trưa hãy nấu thêm vài món ngon, để Hồng Nhạn ăn thật no rồi hãy đi. Tôi đi chuẩn bị ngay đây. Đại ca đại tẩu khách sáo quá, đệ không cầu kỳ chuyện ăn uống đâu, chỉ cần no bụng là được rồi. Không cần vì tôi mà làm nhiều vậy đâu. Cậu đừng khách sáo với chúng tôi nữa. Quen biết nhau được là cái duyên. Nhà quê chúng tôi cũng chẳng có gì ngon, cùng lắm là xào thêm cho cậu mấy món chay, nên cậu đừng từ chối nữa nhé. Sau này có rảnh thì lại ghé qua chơi. Đại ca, đại tẩu yên tâm, chắc chắn rồi ạ. Ơn cứu mạng này không phải chỉ một lời cảm ơn là trả hết được. Rơi từ nơi cao như thế xuống, nếu không được Trần Phú Quý đưa về nhà, có lẽ anh đã đăng xuất từ lâu rồi. Trên bàn cơm trưa nay thịnh soạn hơn hẳn mấy ngày trước. Trần Phú Quý lộ vẻ áy náy. Hồng Nhạn, cậu ăn tạm chút nhé. Nhà tôi không ăn mặn, nên chỉ làm được vài món chay thôi. Đại ca khách sáo quá, đồ ăn tẩu tử nấu rất ngon ạ. Vậy thì ăn nhiều vào nhé, trong nồi vẫn còn nhiều cơm lắm. Không đủ thì cứ vào lấy thêm. Tôi sẽ không khách sáo đâu ạ. Bữa cơm này Giang Hồng Nhạn thật sự không khách sáo. Anh ăn liền 2 bát cơm, thức ăn cũng ăn không ít. Sau một bữa cơm, cái bụng đã no căng tròn. Sắp sửa rời khỏi nơi này, cũng chẳng có đồ đạc gì để thu dọn. Bộ đồ duy nhất trên người cũng là do Trần Phú Quý cho. Giang Hồng Nhạn ở lại đây một mình mấy ngày. Trong căn phòng anh đã ở, anh đã đặt một tờ ngân phiếu 50 lạng ở dưới chân bàn. Anh không nói với họ, nhưng anh tin sau khi mình rời đi, họ vừa vào cửa là sẽ thấy ơn cứu mạng này. Dĩ nhiên không thể đo lường bằng tiền bạc, chỉ 50 lạng thì không thể báo đáp hết. Nhưng hiện tại anh chỉ có bấy nhiêu, trả được chút nào hay chút nấy. Nhà họ Trần không dư giả gì, tờ ngân phiếu này có thể giúp họ sống tốt hơn. Sau này rảnh rỗi anh sẽ quay lại thăm họ. Trần Phú Quý, hai vợ chồng tiễn anh ra tận đầu làng. Giang Hồng Nhạn quay đầu lại. Đại ca, đại tẩu, không cần tiễn nữa đâu, hai người mau về đi. Trần Phú Quý gật đầu, lại dặn dò thêm một câu, đi đường nhất định phải cẩn thận. Tôi biết rồi. Sau khi từ biệt, Giang Hồng Nhạn đi tới khu chợ gần đó. Trong tay vẫn còn lại 20 lượng. Số tiền này đủ để anh thuê một căn nhà. Qua tìm hiểu về nơi này suốt những ngày qua, việc mua bán nhà cửa và đất đai đều liên quan đến vấn đề khế ước. Ký khế ước xong còn phải đến quan phủ đăng ký, mà quá trình này sẽ liên quan đến hộ tịch. Thân xác anh Xuyên không đến triều đại này, hoàn toàn là một người dư thừa, không có hộ khẩu, nên hiện tại chỉ có thể thuê nhà để ở. Thuê nhà thì không có hạn chế này. Nha tử đưa Giang Hồng Nhạn tới một cái sân nhỏ biệt lập, trước cửa chính là chỗ này rồi, cậu vào xem thử đi, tốt lắm.
Giang Hồng Nhạn đi theo ông ta vào trong. Sân vườn không quá lớn. Một người sống thì hoàn toàn không vấn đề gì. Nha tử vừa đi, vừa giới thiệu tình hình nơi này cho anh. Chủ nhà đã đi nơi khác rồi. Cái sân nhỏ này có thể cho thuê lâu dài. Cậu muốn ở lâu cũng không thành vấn đề. Không cần lo ở vài ngày phải chuyển chỗ. Hơn nữa trước đó cậu nói thích yên tĩnh. Chỗ này rất đúng yêu cầu của cậu. Tường bao khá cao, cũng không cần giáp mặt hàng xóm xung quanh. Giang Hồng Nhạn đi xem một vòng trong ngoài. Khá là hài lòng với nơi này. 1 tháng, 1,5 lượng, Giang Hồng Nhạn ở. Trong lòng thầm tính toán một chút. Hiện tại có 20 lượng bạc. Số tiền này có thể thuê 1 năm. Khế ước cứ ký 1 năm trước. Được chứ? Bên tôi thường là thuê từ 1 năm trở lên. Sau 1 năm nếu cậu muốn tiếp tục ở, cũng có thể gia hạn, được thôi. Sau khi làm xong các thủ tục cần thiết, Giang Hồng Nhạn dọn dẹp nơi này một lượt. Trong tay vẫn còn lại ít tiền. Giang Hồng Nhạn lại ra ngoài một chuyến, ra chợ sắm thêm cho mình ít đồ dùng sinh hoạt. Tuy bây giờ không phải mùa lạnh, nhưng vẫn cần phải có chăn màn. Ngôi nhà này ở rất gần chợ. Đi bộ một lát là tới. Mua một đống đồ đạc. Sau khi về đến căn nhà mới, anh ấy lại sắp xếp đồ đạc lại một chút, để vào đúng vị trí cần để, rồi chụp mấy tấm ảnh gửi cho Thịnh Ngôn. Qua tìm hiểu trong những ngày này, cả hai đều phát hiện ra hạn chế của việc truyền vật phẩm. Ví dụ như sinh vật sống không truyền được, vật không thể di chuyển cũng không truyền được. Nên là dù anh ấy có chụp cả ngôi nhà gửi qua, ngôi nhà cũng sẽ không biến mất. Sau khi nhận được ảnh của anh ấy, Thịnh Ngôn bấm vào xem một chút. Nhà cửa cũng được đấy. Giờ riêng rồi. Sau này em gửi đồ cho anh cũng tiện. Đúng vậy, nhưng mà sau này anh vẫn sẽ về làng Tiểu Hà thăm hỏi. Vợ chồng anh Trần có ơn cứu mạng anh. Trước khi đi, tuy đã để lại cho họ tờ ngân phiếu 50 lượng, nhưng anh thấy số tiền đó không đủ trả hết ân tình này. Nên sau này anh sẽ thường xuyên về thăm họ. Vâng, nên thế ạ. Giờ trong tay anh chắc hết tiền rồi hả? Phải. Vì căn nhà này tạm thuê 1 năm, mỗi tháng 1,5 lượng bạc. Vừa nãy lại ra chợ mua ít đồ sinh hoạt. Trong tay chỉ còn lại mấy chục văn. Anh đợi nhé. Em sẽ gửi mấy cái ly thủy tinh ở nhà qua cho anh ngay. Anh lại mang ra tiệm cầm đồ mà cầm. Nhưng tốt nhất là đổi tiệm khác đi. Vì nếu đồ thủy tinh xuất hiện thường xuyên, giá có lẽ sẽ không cao như vậy nữa. Chính vì hiếm nên mới bán được giá. Em nói đúng. Vẫn là em thông minh. Chiều nay em lại ra ngoài một chuyến, ra siêu thị mua thêm cho anh ít đồ. Gửi đồ về thời cổ đại chắc chắn sẽ thiếu thốn đủ thứ. Không thể nào tiện nghi như thời hiện đại. Ngôn Ngôn, tạm thời anh vẫn sống ổn. Em cũng đừng vội mua quá nhiều đồ cho anh. Chi phí sinh hoạt trong nhà hiện giờ đều đè nặng lên một mình vai em, nên đừng tốn tiền cho anh làm gì. Cứ để dành cho em và con Sái đi. Đi siêu thị cũng chỉ tốn ít tiền lẻ thôi. Anh đừng có nói mấy lời khách sáo đó nữa. Mảnh lưới lần trước anh gửi về cho em đã nhờ Tiểu Phi Sen giúp rồi. Khi nào có tin tức cậu ấy sẽ báo lại. Với lại gần đây em đang thử làm tự truyền thông. Em không định đi làm công ty nữa. Thời gian vừa không tự do, mà lương tháng cũng 3 cọc 3 đồng. Làm tự truyền thông nếu phát triển tốt thì sau này kiếm được cũng không ít đâu. Em quyết định là được. Cho anh hiện tại cũng đã ổn định rồi. Mấy ngày tới anh sẽ cố nghĩ cách kiếm tiền. Kiếm được bao nhiêu anh sẽ đưa hết cho em. Về tình hình công việc của Thịnh Ngôn, Giang Hồng Nhạn cũng biết vì cô vướng con nhỏ, nên rất nhiều công ty không muốn nhận vào làm. Hoàn cảnh của cô ấy còn khó khăn hơn anh nhiều. Mỗi khi nghĩ đến những điều này, Giang Hồng Nhạn lại cảm thấy bất lực vô cùng. Giá mà có thể quay về thì tốt biết mấy. Thịnh Ngôn đi vào trong bếp. Cô gom mấy cái ly thủy tinh, bình trà thủy tinh, bình hoa thủy tinh, rồi cả bát thủy tinh chụp ảnh gửi cho Giang Hồng Nhạn. Nhưng thứ này ở thời hiện đại chẳng đáng bao nhiêu tiền, nhưng đưa cho anh thì có thể đổi được khối tiền. Giang Hồng Nhạn là một người hiện đại, trước kia từng làm trong ngành Internet. Khi tới thời cổ đại, chưa chắc anh đã tìm được việc gì ra hồn. Có khi vất vả nửa ngày cũng chỉ kiếm được vài xu. Thế nên Thịnh Ngôn không muốn anh phải đi làm thuê, làm phí sức anh. Chỉ cần đưa cho anh vài món đồ thủy tinh là đã có thể kiếm được một khoản kha khá. Hôm nay là ngày nghỉ, Giang Nguyệt Giao không phải đến trường mầm non. Giao Giao, lát nữa mẹ con mình đi siêu thị nhé. Đi dạo phố. Cô bé vui vẻ đồng ý ngay. Vâng ạ. Mẹ ơi, mẹ mua cho con miếng xôi đến cô đến La được không? Được chứ, yêu cầu nhỏ xíu này. Thịnh Ngôn chẳng có lý do gì mà không đồng ý. Có lẽ vì hôm nay là ngày nghỉ, nên siêu thị khá đông khách. Mẹ ơi, nhà mình chẳng phải có kem đánh răng rồi sao? Sao mẹ lại mua nhiều thế à? Mẹ sợ sắp tới bận việc không có thời gian ra ngoài, nên mua nhiều một chút tích trữ nè. Ngoài những đồ dùng sinh hoạt thường ngày,
Thịnh Ngôn còn mua thêm mấy món đồ thủy tinh, bộ đồ ăn và đồ nhựa, để anh ấy mang ra tiệm cầm đồ đổi lấy tiền. Cô cũng không quên xô đến cô đến la mà Nguyệt Giao muốn. Lấy hẳn mấy hộp luôn. Cô bé nhìn thấy đồ ăn là vui sướng cực kỳ. Thịnh Ngôn thanh toán xong, rồi dẫn con rời khỏi siêu thị. Lúc đứng bên lề đường đợi xe, ánh mắt Nguyệt Giao cứ dán chặt vào phía xa, và một cậu bé ăn xin nhỏ. Con bé kéo kéo tay Thịnh Ngôn. Mẹ nhìn kìa, anh trai bên kia trông tội nghiệp quá. Thịnh Ngôn nhìn theo hướng tay con chỉ. Ở cách đó không xa, một cậu bé quần áo rách rưới đang ngồi bên đường. Tóc tai dài bù xù, dáng người gầy gò. Mẹ ơi, anh ấy đáng thương quá. Chúng mình có nhiều đồ ăn mà. Cho anh ấy một ít được không mẹ? Thịnh Ngôn không đồng ý ngay lập tức. Không phải vì cô nhẫn tâm, mà là vì cho đồ ăn không thực sự giúp được cậu bé. Ăn xong bữa này, bữa sau lại chẳng có gì. Đứa trẻ đó có thể bị bắt cóc, rồi bị ép đi ăn xin. Xung quanh đây biết đâu lại có kẻ đang ẩn nấp, giám sát mọi hành động của cậu bé. Thịnh Ngôn hiện tại đang thất nghiệp, làm nội dung mạng cũng chưa có tiền, lại còn con gái nhỏ. Cô không thể vì giúp người khác mà khiến bản thân và con gái gặp nguy hiểm. Nhưng cô cũng không thể phớt lờ lòng tốt của con, nên đã quyết định gọi điện báo cảnh sát. Giao Giao, chúng ta không thể cho anh ấy đồ ăn. Có cho cũng không giúp được gì đâu. Mẹ gọi điện cho cảnh sát ngay đây, để các chú cảnh sát giúp cậu bé. Giang Nguyệt Giao có chút thắc mắc. Các chú cảnh sát có giúp được anh ấy không à? Tất nhiên rồi, các chú cảnh sát sẽ giúp. Cậu bé ấy tìm lại gia đình, ngay cả khi không tìm thấy, thì cũng có thể liên hệ trại trẻ mồ côi, giúp nó thoát khỏi tình cảnh hiện tại. Biết đâu còn triệt phá được mấy băng nhóm buôn người. Vậy mẹ gọi nhanh đi. Sau khi kết nối, Thịnh Ngôn đã trình bày tình hình. Phía bên kia nói sẽ cử người đến ngay. Sau khi cúp máy, Giang Nguyệt Giao liền hỏi các chú cảnh sát có đến không. Có chứ, họ sẽ đến nhanh thôi. Giang Nguyệt Giao đã yên tâm hơn, ánh mắt lại hướng về phía cậu bé đó. Cậu bé cũng đã chú ý đến họ. Không lâu sau, một chiếc xe cảnh sát đi tới, dừng ngay trước mặt cậu bé. Giang Nguyệt Giao mỉm cười vui sướng. Mẹ nhìn kìa, đến thật rồi. Nhanh quá, nhưng vừa thấy xe cảnh sát, cậu bé liền hoảng hốt bò dậy, muốn chạy đi hướng khác. Quái thú sắt, cứu mạng với. Mấy anh cảnh sát đã đến bên cạnh cậu. Này nhóc, đừng sợ, chú không phải người xấu đâu. Cậu bé nghi hoặc nhìn họ một cái. Tôi không phải bạn của các người. Không phải bạn. Một chú cảnh sát ngồi xổm xuống, giọng điệu cố gắng ôn hòa. Đừng sợ, các chú đến để giúp cháu. Cháu có nhớ nhà mình ở đâu không? Huyện Thanh Tùng, làng Tiểu Hà. Sau khi cậu bé nói xong câu đó, rất đối cảnh giác và cũng đầy nghi hoặc. Các người thật sự giúp được tôi sao? Hãy tin các chú, chúng ta là cảnh sát, có thể giúp cháu tìm lại cha mẹ. Các người là nha dịch sao? Anh cảnh sát cũng ngơ ngác đầy chấm hỏi. Giang Nguyệt Giao cũng nghe thấy lời cậu bé nói. Ngẩng đầu lên đi. Mẹ ơi, anh trai kia hình như bị đau răng. Muốn gặp nha sĩ à? Thịnh Ngôn cũng tưởng cậu bé nhắc tới nha sĩ, nhưng cô cũng không nghĩ ngợi nhiều. Trẻ con lang thang bên ngoài, răng cỏ chắc không tốt. Hơn nữa đứa bé đó tuổi còn nhỏ, chắc chắn có nhiều chuyện không hiểu rõ. Cháu tên là gì? Trần Niên. Đó là sau khi Thịnh Ngôn đưa con gái lên xe và nghe được câu nói cuối cùng,